Kính thưa quý vị khán giả thân mến, chỉ một quả tên lửa lạc hướng thôi mà cả khu vực bùng cháy, hàng nghìn con người phải trả giá bằng máu. Nghe có vẻ khó tin, nhưng đó chính là nội dung chính mà hôm nay chúng ta sẽ đi qua. Trong vài phút ngắn ngủi, bầu trời đang trong xanh bỗng chốc rực đỏ, những con tàu thép khổng lồ chìm dần trong biển lửa và cả vùng biển Đông Nam Á biến thành một chiến trường hỗn loạn. Ở đó, không còn ranh giới giữa tập trận và chiến tranh, chỉ còn sự sống và cái chết đan xen nhau từng giây. Trước khi chúng ta bước vào câu chuyện này, hãy thử nghĩ xem, nếu một ngày tai nạn ấy xảy ra thật, liệu thế giới có đủ bản lĩnh để kiềm chế không? Hãy để lại ý kiến của mình ở phần bình luận và nhớ bấm like, đăng ký kênh để đồng hành cùng tôi trong những kịch bản quân sự đầy kịch tính sắp tới. Giờ thì bắt đầu thôi nào. 9 giờ 17 phút sáng, bầu trời phía nam vịnh Thái Lan trong xanh đến mức không ai nghĩ rằng chỉ vài phút nữa thôi, cả khu vực sẽ bùng cháy. Trong cuộc tập trận đa phương quy mô lớn, hơn 30 chiến hạm của Trung Quốc, Thái Lan và Campuchia cùng hiện diện. Trên không, radar ghi nhận hàng chục tín hiệu giả lập đang được cài đặt để thử nghiệm hệ thống tên lửa mới. Mọi thứ tưởng như đang diễn ra đúng kế hoạch, cho đến khi một sự cố kinh hoàng xảy ra. Một quả tên lửa chống hạm EJ-95 vừa rời bệ phóng. Âm thanh xé gió vang rít chói tai, để lại vệt khói trắng dài gần 10 km trên nền trời. Đầu giò hồng ngoại khóa chặt mục tiêu mô phỏng, đặt cách đó 50 hải lý. Nhưng chỉ 3 giây sau, hệ thống dẫn đường đột ngột mất tín hiệu. Tên lửa rung lắc dữ dội, quỹ đạo lệch hẳn về phía tây nam. Thay vì lao vào mục tiêu giả định, nó hướng thẳng về phía một tàu tuần tra lớp Krabi của Thái Lan đang thực hiện nhiệm vụ cảnh giới ở rìa đội hình. 11 giây sau, tiếng nổ chói lòa xé tung mặt biển. Sức công phá tương đương 380 kg thuốc nổ mạnh, tạo ra quả cầu lửa đỏ rực cao hơn 40 m. Sóng xung kích lan ra bán kính gần 1 km. Cả con tàu chao đảo dữ dội, phần mạn trái bị xé toạc, thép cong vênh bật tung như lá chuối bị chém. Hơn 20 thủy thủ bị hất văng xuống nước. Những người còn lại trên bung choáng váng. Khói đen đặc quánh tràn ngập, mùi dầu cháy hăng hắc lan đi trong gió. Âm thanh còi báo động hú vang từng hồi dài, chồng chéo với tiếng la hét cầu cứu. Dầu loang từ, khoang nhiên liệu lan nhanh ra mặt biển. Bén lửa biến cả vùng nước thành tấm thảm cháy rực. Từ xa, các tàu khác chỉ kịp nhìn thấy một cột khói xoắn cuộn như lốc xoáy bốc cao lên trời. Không ai tin đó chỉ là một tai nạn kỹ thuật. Chỉ huy trên các chiến hạm Thái Lan chết lặng vài giây, rồi sự phẫn nộ bùng nổ. Tiếng quát dồn dập qua bộ đàm, tiếng giày dậm thình thịch trên sàn thép. Thủy thủ lao vào vị trí chiến đấu. Pháo hạm được nạp đạn chỉ trong vòng 15 giây. Những nòng pháo lạnh lẽo bắt đầu xoay hướng. Toàn bộ đội hình tưởng chừng yên bình nay biến thành hỏa điểm sẵn sàng khai hỏa. Trong tích tắc, cuộc tập trận đa phương vốn để biểu dương sức mạnh và hợp tác lại biến thành thảm họa. Một quả tên lửa lạc hướng, một vụ nổ không ai ngờ tới, đã đặt cả khu vực vào bờ vực của một cuộc chiến thực sự. Chưa đầy 30 giây sau vụ nổ, bung tàu tuần tra Thái Lan biến thành địa ngục. Lửa cháy đỏ rực, thép nóng chảy nhỏ giọt, những tiếng kêu cứu hòa lẫn với tiếng còi báo động chát chúa. Thủy thủ bị thương cố bám vào lan can. Vài người gào thất thanh khi sóng biển kéo họ ra xa. Trong khoang chỉ huy trưởng mặt cắt không còn giọt máu, rồi hét lớn, khai hỏa. Ngay lập tức, pháo hạm 127 ly trên tàu Thái Lan nổ loạt đầu tiên. 9 quả đạn liên tiếp rời nòng chỉ trong chưa đầy 20 giây, vạch thành đường sáng trắng lao thẳng về phía tàu hộ vệ Campuchia đang neo cách đó 3 hải lý. Tiếng nổ vang rền, lửa và khói cuộn lên từ mạn tàu Campuchia. Cú chấn động mạnh đến mức kính trong phòng chỉ huy nứt toác. Nhiều sĩ quan bị hất ngã rúi rụi. Trên bung, thủy thủ Campuchia vừa chạy vừa gào thét. Một quả đạn rơi trúng khoang máy phụ. Nhiệt độ tăng vọt khiến hệ thống điện toàn tàu chập cháy. Khói đen đặc sánh như mực tràn ra, che khuất tầm nhìn. Tiếng còi báo cháy vang dội, lẫn trong tiếng la hét hỗn loạn. Chỉ huy Campuchia thét lệnh phản pháo. Ngay sau đó, 4 khẩu pháo 57 ly cùng nhau khai hỏa. Đạn phòng không xé gió, tạo thành những vệt sáng trắng ngoằn ngoèo trên nền trời. Nhưng tất cả đã vượt khỏi tầm kiểm soát. Hệ thống liên lạc của cả ba bên bị nhiễu nặng. Radar chập chờn, tín hiệu nhảy loạn, không ai còn phân biệt nổi đâu là địch, đâu là bạn. Từng tiếng gọi khẩn cấp vang lên, nhưng câu trả lời chỉ là âm thanh đứt quãng. Một số tàu Trung Quốc vội vã phát tín hiệu ngừng bắn, song tín hiệu ấy bị chìm trong biển sóng radio rối loạn. Đúng lúc đó, một quả đạn pháo Thái Lan lạc hướng găm thẳng vào phần mạn của tàu hộ vệ Campuchia thứ hai. Vụ nổ tạo thành cột lửa cao 20 m, khói đen phụt lên đặc quánh. Thủy thủ chạy toán loạn, vài người nhảy thẳng xuống biển để thoát thân. Một binh sĩ bị sức ép thổi bay khỏi bung tàu, rơi xuống mặt nước đỏ lòm vì dầu loang cháy âm ỉ. Trên chiến hạm Trung Quốc, khung cảnh cũng chẳng khá hơn. Sĩ quan trực ban cố hét lên mệnh lệnh dừng bắn, nhưng đã quá muộn. Từ bung pháo, những nòng pháo hạng 130 ly đã khai hỏa đáp trả để che chắn cho đồng minh Campuchia.
Tiếng gầm vang rền, từng loạt đạn xé gió lao xuống mặt biển, hất tung sóng nước trắng xóa như bức tường lửa. Trong vòng 1 phút, hơn 20 quả đạn được phóng đi, khiến toàn khu vực rung chuyển. Một quả nổ gần tàu Thái Lan, cột nước dựng cao gần 15 mét, hất tung 3 thủy thủ xuống biển. Những người còn lại gào to gọi cứu hộ, nhưng tiếng nổ liên tiếp át đi tất cả. Trên bung, dầu loang bắt lửa, khói đen bốc lên như màn đêm nuốt chửng ánh sáng mặt trời. Trong vòng chưa đầy 2 phút, cuộc tập trận chung biến thành chiến trường thực sự. Hơn 10 tàu nằm trong vùng nổ, ít nhất 2 tàu Campuchia trúng đạn, 1 tàu Thái Lan mất hoàn toàn khả năng chiến đấu. Các kênh liên lạc náo loạn, chỉ huy Trung Quốc gào thét qua bộ đàm ngừng bắn ngay lập tức, nhưng tiếng pháo vẫn vang. Đạn đã rời nòng, không thể quay lại. Cả mặt biển cuồn cuộn khói, lửa và tiếng thét rền xiết. Trong khung cảnh hỗn loạn ấy, không ai còn tin đây chỉ là một tai nạn. Một khoảnh khắc sai lầm đã biến khu vực tập trận thành bãi chiến trường, mở ra chuỗi giờ đầu tiên của một cuộc khủng hoảng chưa từng có ở Đông Nam Á. Tại sở chỉ huy Hải quân Thái Lan ở Sattahip, chiếc điện thoại đỏ reo vang từng hồi như búa giáng. Báo cáo khẩn gửi về. Một tàu tuần tra bị đánh trúng, tình trạng mất kiểm soát, lửa bao trùm, nhiều thủy thủ thương vong. Chỉ huy trưởng siết chặt tay vào bàn điều khiển, gương mặt căng cứng, giọng ông khàn đặc nhưng dứt khoát. Triển khai phản ứng nhanh, không để bất kỳ lực lượng nào xâm phạm lãnh hải Thái Lan. Ngay lập tức, mệnh lệnh được truyền đi khắp hệ thống. Tại căn cứ không quân Utapao, 6 chiếc F-16 Block 52 được kích hoạt. Âm thanh động cơ phản lực gầm vang rung chuyển mặt đất, khói trắng cuồn cuộn từ đường băng bốc lên. Các kỹ thuật viên chạy dọc cánh máy bay, kiểm tra từng mấu chốt, nạp đầy nhiên liệu và gắn tên lửa không đối đất AGM-65 cùng bom dẫn đường thông minh GBU-12. Mỗi phi cơ mang theo tải trọng vũ khí hơn 3 tấn, đủ sức xé nát bất kỳ mục tiêu nào trong tầm bắn 25 km. Trong buồng lái, phi công siết chặt dây an toàn, giọng dõng dạc vang lên qua hệ thống vô tuyến. Phi đội Panwan sẵn sàng xuất kích. Cánh quạt tua gió cuộn thẳng ra phía sau, từng chiếc lần lượt lao khỏi đường băng, để lại vệt khí nóng đỏ rực. Chỉ trong vòng 10 phút, toàn bộ phi đội đã cất cánh, hướng mũi ra vùng biển đang rực lửa. Không chỉ trên không, dưới biển, lực lượng Hải quân Thái Lan cũng lập tức điều động toàn bộ tàu hộ vệ chủ lực. Tàu Bhumibol Aduyade dẫn đầu, theo sau là 3 tàu lớp Krabi, mỗi tàu trang bị pháo 76 ly, hệ thống tên lửa đối hạm, Harpoon và radar giám sát tầm xa có thể bao quát hơn 200 km. Động cơ tua bin gầm rú, sóng nước tung trắng xóa khi chúng tăng tốc vượt ngưỡng 25 hải lý một giờ, hướng thẳng về khu vực giao tranh. Trên bung tàu Bhumibol, sĩ quan chỉ huy mắt đỏ ngầu, giọng ông trầm nhưng cứng rắn. Dù ai gây ra, chúng ta không lùi bước, bảo vệ lãnh hải là mệnh lệnh. Thủy thủ chạy về vị trí chiến đấu, áo phao, mũ bảo hộ, từng viên đạn pháo được chuyển lên bệ. Các radar xoay liên tục, quét tìm mục tiêu trong khói dày đặc. Chỉ trong vòng 20 phút kể từ khi quả tên lửa lạc hướng nổ tung, Thái Lan đã triển khai gần như toàn bộ sức mạnh sẵn có. 6 chiếc F-16 trên không, 4 tàu hộ vệ trên biển, hơn 700 binh sĩ trực tiếp bước vào trạng thái chiến đấu. Cả một guồng máy khổng lồ vận hành như bánh răng thép, nhịp nhàng nhưng đầy căng thẳng. Trên màn hình radar, vùng biển hỗn loạn hiện rõ những chấm sáng nhấp nháy, kẻ thù và đồng minh lẫn lộn. Trong khoang chỉ huy, tiếng máy điện đàm vang liên tục, mệnh lệnh dồn dập, từng giây trôi qua đều nặng như chì. Người ta hiểu rằng, từ lúc này, không còn là tập trận nữa, mà là một cuộc chiến thực sự đã mở màn. 9 giờ 48 phút, phi đội F-16 của Thái Lan đã áp sát vùng biển giao tranh. Trên màn hình radar trong buồng lái, hàng chục chấm sáng nhấp nháy dày đặc. Phi công trưởng siết chặt cần lái, giọng anh dõng dạc qua bộ đàm. Đội hình giữ khoảng cách 3 km, mục tiêu phía đông nam. Xin lệnh khai hỏa. Tín hiệu đáp lại chỉ gọn gàng một chữ: được phép. Ngay lập tức, 2 quả tên lửa AGM-65 Maverick rời khỏi cánh, để lại vệt sáng trắng dài trên bầu trời. Tiếng rít xé gió vang rền. Vài giây sau nổ tung ngay màn tàu hộ vệ Campuchia. Quả cầu lửa phụt lên, cao gần 30 mét, hất tung hàng chục mảnh thép xuống biển. Thủy thủ chạy loạn trên bung, vài người nhảy xuống nước để thoát thân. Từ phía bên kia, pháo hạm 130 ly của tàu khu trục Trung Quốc đáp trả. Những quả đạn khổng lồ lao vun vút, rạch ngang không trung, tạo thành hàng chục cột nước trắng xóa quanh đội hình F-16. Một quả nổ sát mạn trái, khiến máy bay rung mạnh, kính buồng lái rung lắc dữ dội. Tiếng cảnh báo chát chúa hú vang. Phi công phải kéo gấp cần lái, mồ hôi túa ra trên trán, nhịp tim dồn dập như muốn vỡ tung. Chưa kịp thở, radar lại báo động. Hệ thống HQ-9 từ tàu Type 052D phóng lên 2 quả tên lửa đất đối không. Đường sáng trắng lao thẳng lên trời, chớp nháy như những tia sét. Một phi công hét lớn trong vô tuyến. Tên lửa khóa mục tiêu, thoát gấp. Đội hình lập tức tản ra, từng chiếc ngoặt gấp, thả mồi bẫy nhiệt.
Một quả phát nổ ngay trước mũi, tạo thành cầu lửa khổng lồ, ánh sáng đỏ rực che kín cả buồng. Trong tích tắc, cả phi công lẫn khán giả đều như nín thở. Tiếng kim loại va đập chát chúa, máy bay chao đảo suýt mất kiểm soát. Nhưng kỳ lạ thay, chiếc F-16 vẫn kịp lách qua khe hẹp giữa khói và lửa, thoát khỏi cú đánh chí tử. Từ trên cao nhìn xuống, toàn cảnh hiện lên như một cơn ác mộng. Biển phía dưới phủ đầy dầu loang đang cháy ầm ĩ, khói đen cuộn xoắn từng đợt. Trên mặt sóng, tàu hộ vệ Bhumibol, Aduyade và 3 tàu Krabi tiếp tục khai hỏa. Pháo 76 ly gầm vang liên hồi, từng loạt đạn vạch thành những đường sáng xé ngang mặt nước. Sóng biển nổi bọt trắng xóa, ánh lửa phản chiếu đỏ rực cả một vùng trời. Một phi công báo qua vô tuyến. Tàu Campuchia thứ hai bị trúng đạn, lửa bốc từ khoang máy, tiếp tục nhiệm vụ. Tiếng trả lời vang lên đều đặn, nhưng giọng ai cũng nghẹn lại, căng thẳng như sợi dây đàn có thể đứt bất kỳ lúc nào. Mỗi giây trôi qua, bầu trời Đông Nam Thái Lan như bị xé toạc bởi tiếng động cơ, tiếng tên lửa và tiếng pháo. Những vệt sáng trắng của đạn phòng không giao cắt với vệt khói dài của Maverick, tạo thành mạng lưới chằng chịt trên nền trời xanh. Một bức tranh chết chóc được vẽ ra bằng khói, lửa và thép. Cuộc tập trận đã không còn tồn tại. Từ khoảnh khắc này, đó là chiến trường thực sự, nơi từng quyết định nhỏ cũng có thể đổi lấy sinh mạng của hàng chục con người. 10 giờ 15 phút sáng, ở cách vùng giao tranh hơn 300 hải lý về phía đông, trên biển Andaman, một bóng khổng lồ đang tiến dần tới. Đó là nhóm tác chiến tàu sân bay USS Ronald Reagan, niềm tự hào của Hải quân Mỹ. Từ xa, thân tàu dài hơn 330 mét, lượng dãn nước trên 100.000 tấn trông như một thành phố nổi. Trên bung, hàng chục chiếc FA-18 Hornet xếp thành hàng ngay ngắn, cánh gấp sáng loáng dưới nắng. Hơn 11.500 thủy thủ đang hoạt động như một cỗ máy khổng lồ. Mỗi người đảm nhiệm một phần việc nhỏ, nhưng tất cả kết hợp thành guồng quay hoàn hảo. Từng thang máy đưa máy bay từ khoang chứa lên bung. Các xe chở bom di chuyển liên tục. Từng quả tên lửa Tomahawk và Sidewinder được lắp đặt vào cánh. Mùi nhiên liệu phản lực nồng nặc trong không khí. Đèn tín hiệu đỏ chớp liên hồi, còi báo động hú vang từng hồi ngắn. Cùng hộ tống Ronald Reagan là một tuần dương hạm lớp Ticonderoga và 2 khu trục hạm Arleigh. Tổng cộng, nhóm tác chiến mang theo hơn 75 phi cơ chiến đấu, 36 ống phóng Tomahawk sẵn sàng khai hỏa và hệ thống phòng thủ Aegis có thể bao quát bán kính 400 km. Đó không còn là một đội tàu đơn thuần, mà là một cánh tay khổng lồ vươn tới bất kỳ điểm nóng nào trên đại dương. Trong phòng chỉ huy, Đô đốc McAllister dõi mắt vào màn hình radar. Hình ảnh hiện lên là một mảng đỏ đặc quánh ở phía tây. Từng tín hiệu di chuyển, từng con tàu bốc cháy hiện rõ. Ông chậm rãi ra lệnh: toàn hạm, đội tăng tốc, hướng thẳng về điểm nóng. Câu nói ngắn gọn nhưng dội vang khắp bung tàu, khiến hàng nghìn con người cùng đồng loạt chuyển động. Trên bung, tiếng động cơ phản lực rít lên, bầu trời rung chuyển. Các phi công đội mũ bay siết dây an toàn. Từng chiếc FA-18 Hornet được tra nhiên liệu lần cuối. Một phi công trẻ khẽ lẩm bẩm trong buồng lái: đây không còn là diễn tập, đây là chiến tranh thật sự. Câu nói ấy vang vọng như một lời tiên đoán. 10 giờ 30 phút, tín hiệu sẵn sàng cấp 1 được phát đi. Còi hú dài, đèn tín hiệu nhấp nháy đỏ rực. Bung tàu rung lên khi chiếc FA-18 đầu tiên lao khỏi đường băng bằng hệ thống phóng hơi nước. Ánh phản lực xanh trắng lóe sáng cả góc trời. Từng chiếc nối tiếp nhau, 6 phi cơ cất cánh chỉ trong vòng 4 phút, tạo thành mũi lao thẳng về phía đông nam. Trên màn hình radar, khoảng cách với vùng biển giao tranh chỉ còn chưa đầy 200 hải lý. Đô đốc McAllister gằn giọng: chuẩn bị Tomahawk, tất cả đơn vị trong trạng thái sẵn sàng khai hỏa. Các ống phóng dọc thân tuần dương, hạm Ticonderoga bật nắp. Từng quả tên lửa dài hơn 6 mét đang chờ lệnh. Khoảnh khắc ấy, khán giả có thể cảm nhận Mỹ không chỉ đơn giản nhập trận, mà đang mang theo sức mạnh của một người khổng lồ. Một hạm đội với quy mô đủ để xoay trục cả cục diện Đông Nam Á. Và từ giây phút này, cuộc chiến không còn là hỗn loạn giữa các nước trong khu vực nữa. Nó đã chính thức trở thành cuộc đối đầu trực diện giữa hai siêu cường quân sự hàng đầu thế giới. 10 giờ 45 phút, tín hiệu cuối cùng được phát đi từ phòng chỉ huy hạm đội Mỹ. Phóng Tomahawk, câu lệnh ngắn gọn nhưng làm rung chuyển cả mặt biển. Từ tuần dương hạm Ticonderoga, 8 quả tên lửa hành trình lần lượt lao khỏi ống phóng, đuôi lửa phụt sáng chói, để lại những vệt khói trắng mảnh kéo dài trên bầu trời xanh. Mỗi quả dài gần 6 mét, nặng hơn 1 tấn, lao đi với vận tốc gần 900 km mỗi giờ. Chỉ 15 giây sau, chúng đã biến mất khỏi tầm mắt, hướng thẳng về đội hình tàu Trung Quốc cách đó hơn 100 hải lý. Radar Trung Quốc lập tức báo động đỏ. Hệ thống phòng không HQ-9 được kích hoạt. 4 quả tên lửa phòng thủ khổng lồ vút lên, để lại cột khói trắng ngoằn ngoèo như những con rồng bay thẳng lên trời. Tiếng rít vang vọng khắp không trung. Trong vòng 10 giây, 2 quả Tomahawk bị chặn nổ tung giữa bầu trời, tạo thành 2 cầu lửa sáng rực. Ánh sáng phản chiếu xuống mặt biển như bình minh rực máu, nhưng 3 quả khác vẫn xuyên qua được, lao thẳng vào mục tiêu. Một quả trúng mạng trái tàu khu trục Thai
052D. Cú nổ mạnh đến mức thân tàu rung chuyển dữ dội. Khói đen phụt lên cao gần 40 mét. Thủy thủ chạy loạn trên bung, vài người ngã xuống nước trong tiếng gào thất thanh. Một sĩ quan hải quân Trung Quốc cố bám vào lan can, mặt bê bết máu, miệng hét lệnh dập lửa nhưng giọng ông lạc đi giữa tiếng còi báo động. Trong khi đó trên bầu trời, phi đội FA-18 của Mỹ đã áp sát, tiếng động cơ gầm, rú, từng chiếc bổ nhào xuống thấp, phóng tên lửa không đối đất AGM-84 Harpoon. Những vệt sáng trắng cắt ngang trời, lao thẳng xuống mặt biển. Ở phía đối diện, phi công Trung Quốc trên những chiếc J-10 cũng bật radar khóa mục tiêu, phóng loạt PL-12 đối không. Hai bên lao vào nhau, vẽ những đường sáng trắng ngoằn ngoèo như lưỡi dao lửa giữa trời. Một chiếc FA-18 trúng đạn, phần đuôi bốc cháy. Tiếng phi công hét thất thanh trong vô tuyến. Tôi bị trúng rồi, chiếc dù trắng bung ra trong làn khói đen. Cơ thể nhỏ bé của anh lơ lửng giữa khung cảnh chết chóc. Ở phía ngược lại, một chiếc J-10 của Trung Quốc cũng trúng đạn không đối không. Nổ tung thành quả cầu lửa, mảnh vỡ cháy rơi xuống mặt biển, tạo thành những đốm sáng đỏ rực trôi dạt theo sóng. Dưới mặt nước, các tàu Thái Lan không đứng yên. Tàu Bhumibol Adulyadej khai hỏa pháo 76 ly, loạt đạn xé gió rít lên, găm thẳng vào tàu hộ vệ Campuchia. Khói đen phụt ra từ khoang máy, thủy thủ chạy tán loạn. Một quả đạn nổ gần bung, hất tung 4 binh sĩ xuống biển. Tiếng kêu cứu vang vọng, nhưng pháo hạm vẫn gầm vang không dứt. Khung cảnh hỗn loạn hiện lên như một bức tranh điện ảnh đẫm máu. Trên không, những chấm sáng liên tục xuất hiện và biến mất khi radar khóa mục tiêu. Trên biển, từng quả pháo nổ tung, từng con tàu nghiêng ngả, thép gãy răng rắc như tiếng xương vỡ. Trong buồng lái, phi công Mỹ cắn chặt môi đến bật máu để giữ thăng bằng. Còn phía Trung Quốc, nhiều phi công gào lên tuyệt vọng khi bị khóa mục tiêu. Chỉ trong vòng 10 phút, hơn 13 quả tên lửa và gần 200 quả đạn pháo đã được phóng ra. Một tàu Trung Quốc hư hỏng nặng, 2 tàu Campuchia bốc cháy, một FA-18 và một J-10 bị bắn hạ. Thủy thủ hai bên ngã xuống liên tiếp. Từ một sự cố công nghệ, giờ đây cả khu vực đã biến thành biển lửa. Một trận chiến công nghệ cao, nơi con người nhỏ bé mắc kẹt giữa những khối sắt thép khổng lồ đang cày nát bầu trời và mặt biển. 11 giờ tròn. Trên đường chân trời phía Bắc, một khối thép khổng lồ dần hiện ra. Đó là tàu khu trục hạng nặng Type 055 của Trung Quốc, lượng dãn nước hơn 12.000 tấn, với chiều dài hơn 180 mét và hệ thống radar quét mảng pha tân tiến. Nó được mệnh danh là con quái vật của đại dương. Thủy thủ Thái Lan trên cung tàu Bhumibol chỉ kịp thốt lên, nó tới rồi, trước khi tiếng còi báo động hú vang chói tai. Ánh sáng từ dàn radar trên tháp chỉ huy quét liên tục, tạo thành vầng sáng mờ ảo trên bầu trời xám. Hệ thống HQ-9B bật sáng, 4 quả tên lửa đất đối không rời bệ, vẽ nên những đường cong trắng bạc lao thẳng vào không trung. Tiếng rít của chúng vang vọng như tiếng gầm của bầy thú khát máu. Dưới biển, pháo hạm 130 ly đồng loạt khai hỏa, từng loạt đạn nổ tung, cột nước dâng cao hàng chục mét, sóng xô dạt ra như cơn bão thép. Cảnh tượng lúc này giống như bước ra từ một bộ phim bom tấn. Toàn bộ mặt biển Đông Nam Á chìm trong khói lửa. Những quả Tomahawk từ phía Mỹ lao tới, đuôi phụt sáng đỏ rực. Phía Trung Quốc đáp trả bằng loạt HQ-9. Bầu trời biến thành trận mưa ánh sáng, nơi từng quả tên lửa va chạm tạo ra vụ nổ sáng chói như mặt trời nổ tung giữa ban ngày. Một quả Tomahawk xuyên thủng lưới phòng không, găm thẳng vào mạn phải của Type 055. Vụ nổ mạnh đến mức thân tàu khổng lồ nghiêng hẳn sang một bên. Khói đen phụt lên từ khoang động cơ, ánh lửa hắt lên thân tàu thép, khiến cả con quái vật trông như ngọn đuốc khổng lồ. Thủy thủ trên bung chạy loạn, vài người bị hất tung xuống biển, số khác liều mình lao vào dập lửa, gương mặt lấm lem khói, mắt đỏ rực trong màn lửa dày đặc. Nhưng con quái vật không gục ngã, chỉ vài phút sau, toàn bộ hệ thống phòng thủ phụ được kích hoạt. Hơn 20 đạn pháo CWS cỡ 20 ly đồng loạt khai hỏa, chuỗi sáng trắng dài ngoằn ngoèo như tia chớp bao quanh thân tàu. Tiếng kim loại gầm vang liên hồi, từng quả đạn chống hạm bị đánh chặn nổ tung ngay trên mặt nước. Trong phòng chỉ huy, sĩ quan Trung Quốc siết chặt micro, giọng ông khàn đặc, không lùi, khóa mục tiêu, phản pháo toàn diện. Ngay lập tức, toàn bộ dàn vũ khí trên Type 055 lại khai hỏa. Đạn nổ nối tiếp đạn nổ, cột nước và lửa đan xen, biến khu vực rộng hàng chục hải lý thành biển khói mù mịt. Trên cao, phi công Mỹ nhìn xuống khung cảnh ấy mà sững sờ. Con tàu khổng lồ dù đã trúng đòn nặng nhưng vẫn tiếp tục bắn trả như một con thú bị thương. Mỗi quả đạn rời nòng là một cú chấn động làm rung chuyển cả mặt biển. Biển cả lúc này không còn là màu xanh yên bình mà trở thành màu đen đặc khói và màu đỏ của lửa. Cuộc chiến đã chính thức bước sang một nấc thang mới. Khi Type 055 nhập trận, không còn ai nghĩ tới việc kiềm chế nữa, chỉ còn tiếng gầm của thép, ánh sáng của lửa và sự dữ dội của một trận hải chiến bi tráng chưa từng có trong nhiều thập niên. Khi cuộc đối đầu đã chuyển sang giai đoạn toàn lực,
Một trận chiến vô thanh sắp diễn ra trên tần số điện tử. Trên không trung, hai chiếc AA-18 Growler của Mỹ lặng lẽ vút lên như những chiếc bóng, mang theo một gói tác chiến không phải bằng thép và lửa mà bằng sóng vô hình. Từ khoang thiết bị, những anten quay rít, hệ thống phát xung nhiễu được kích hoạt. Không ai nhìn thấy những xung đó, nhưng mọi radar, mọi hệ thống điều khiển tự động đều bắt đầu phản ứng như một cơ thể bị sốc. Ngay sau khi Growler vào vị trí, màn hình radar trên một con tàu Type 55 bắt đầu nhảy lung tung. Những vòng quét, từng giây một, không còn ổn định nữa. Mục tiêu hiện lên như những vệt mơ hồ, khoảng cách đo lệch, tốc độ báo sai. Hệ thống phòng không HQ-9, vốn đáng tin cậy, bỗng nhiên mất ổn định trong vòng vài chục giây quyết định. Các sĩ quan thao tác gõ phím, hét lệnh qua micro, nhưng các con số trên màn hình cứ đổi liên tục. Một sĩ quan trưởng nói khẽ, giọng đầy lo lắng: "Chúng ta bị nhiễu dữ dội, tần số không còn đáng tin. Tác chiến điện tử không hề lãng mạn. Đây là môn khoa học chiến thuật, nơi những người vận hành máy móc trở thành đối tượng quyết định sống còn." Growler phát ra một tổ hợp xung nhiễu cường độ lớn trong vòng bán kính hơn 150 km, chặn các liên kết dữ liệu, làm mù hệ thống dẫn đường tự động của tên lửa đối phương. Trong cùng lúc, các hệ thống gây nhiễu của tàu Mỹ và máy bay tác chiến điện tử đồng bộ hóa, khiến sóng phản hồi loạn nhịp, khiến radar đối phương hiển thị cả những mục tiêu ảo. Khi radar mù, những kẻ săn mồi phải chuyển sang cơ chế thủ công. Trên những con tàu Trung Quốc, sĩ quan trực ban cố gắng quay núm điều chỉnh, dùng kính quang học, gọi trực thăng tuần thám nâng cao để xác nhận mục tiêu. Nhưng bầu trời giờ đã đầy máy bay chiến đấu ở nhiều độ cao, và việc phân biệt đồng minh với đối phương trong làn khói lửa và phản chiếu radar giả là bài toán gần như không thể. Từ góc nhìn của phi công, mọi thứ trở nên hỗn loạn. Phi công của một chiếc J-10 báo cáo trên vô tuyến: radar nhảy, khóa mục tiêu mất, thông tin sai lệch. Phi công Mỹ cũng căng thẳng. Họ thấy trên màn hình mục tiêu xuất hiện rồi biến mất. Phải tin vào mắt mình và kinh nghiệm. Không chiến mặt đối mặt trở nên quyết liệt hơn vì nền tảng điện tử bị triệt tiêu. Những pha nhào lộn, đánh lừa bằng mồi nhiệt và biến chuyển quỹ đạo được thực thi một cách mộc trực và rủi ro. Trong vòng ít phút, tác chiến điện tử đã thay đổi cục diện. Một đợt tên lửa đối hạm bị buộc phải phóng trong trạng thái bán mù, nhiều quả lệch mục tiêu, một số nổ vô nghĩa trên mặt nước. Hệ thống phòng không HQ-9 đã đánh chặn thành công một vài quả, nhưng cũng để lọt nhiều quả khác vì tín hiệu bị nhiễu. Thiệt hại không chỉ là kim loại vỡ, mà là sự mất mát niềm tin vào các hệ thống từng được xem là bất khả chiến bại. Các chỉ huy bây giờ phải ra quyết định trong điều kiện thiếu thông tin. Đó là lúc con người lên tiếng. Những cuộc gọi, những mệnh lệnh vội vã, những quyết định rủi ro được đưa ra chỉ trong vài giây. Tác chiến điện tử không triệt tiêu tinh thần, nhưng làm tinh thần căng thẳng gấp nhiều lần. Mọi động tác, mọi cú bấm nút có thể là câu lệnh sống chết. Khi Growler rút lui tạm thời để nạp lại, bầu trời không bớt hỗn loạn ngay lập tức. Những hệ thống bị nhiễu cần thời gian phục hồi, và trong thời gian ấy, các phi đội đánh nhau bằng trực giác, bằng kinh nghiệm, bằng can đảm. Tác chiến điện tử đã cho thấy, trong chiến tranh hiện đại, không chỉ vũ khí mạnh mới quyết định kết cục, mà cả khả năng kiểm soát thông tin và tần số vô hình kia. Và ở trận này, những kẻ chiếm ưu thế trên mặt sóng điện tử đang có cơ hội xoay chuyển mọi thứ. Giữa lúc trên mặt biển lửa khói ngút ngàn, dưới lòng đại dương, một cuộc chiến khác đang lặng lẽ bắt đầu. Hơn 200 mét dưới mặt nước, bóng đen dài hàng trăm mét của 3 chiếc tàu ngầm Type 93 Trung Quốc âm thầm trườn về phía nam. Thân tàu sơn đen bóng, lặng lẽ như những con thú săn mồi ẩn trong đêm. Không một tia sáng, không một âm thanh nào thoát ra ngoài. Chỉ có tiếng động cơ hạt nhân khẽ rì rầm vọng vào thành vách thép lạnh ngắt. Trong khoang điều khiển, ánh đèn đỏ lập lòe chiếu lên gương mặt căng thẳng của thủy thủ. Từng người ngồi bất động, chỉ nghe thấy tiếng kim loại lạch cạch và tiếng ping đơn độc của hệ thống sonar chủ động. Mỗi lần tiếng ping vang lên, không khí càng thêm nặng nề. Màn hình hiện dần lên những vệt sáng nhấp nháy, dấu hiệu có tàu chiến Mỹ đang di chuyển phía trên. Khoảng cách ước tính 40 km. Chỉ huy tàu ngầm siết chặt micro, giọng ông nhỏ nhưng sắc lạnh. Mục tiêu xác nhận, chuẩn bị ngư lồi. Từng ống phóng mở ra, làn nước lạnh ùa vào, kèm theo tiếng rít khe khẽ. Hai quả ngư lôi U-6 dài hơn 6 mét, nặng 1,5 tấn, rời khỏi ống phóng trong sự tĩnh lặng tuyệt đối. Chúng lướt đi dưới nước, để lại những vệt bong bóng bạc kéo dài trong đêm đen. Bầu không khí như nghẹt thở. Không còn tiếng pháo ầm ầm hay còi hú inh tai, chỉ có nhịp ping ping đều đặn và tiếng sóng nước va vào thân tàu. Ngư lôi lao đi, tăng tốc lên hơn 80 km/h. Thủy thủ Mỹ trên khu trục hạm Arleigh không hề biết rằng thần chết đang áp sát ngay bên dưới. Bất ngờ, hệ thống sonar Mỹ phát hiện tín hiệu lạ. Tiếng còi báo động chát chúa vang khắp khoang. Ngư lôi dưới nước, chuẩn bị mồi bẫy. Hạm trưởng hét lên, giọng khàn đặc. Những quả mồi âm thanh được phóng ra, tạo ra hàng loạt tiếng động giả
để đánh lạc hướng. Sóng âm vang dội khắp lòng biển, khiến không khí ngột ngạt càng thêm căng thẳng. Một quả ngư lôi bị hút vào mồi bẫy và nổ tung trong khoảng cách an toàn. Nhưng quả thứ hai không dừng lại, nó tiếp tục lao tới, khóa chặt thân tàu Mỹ. Trong tích tắc, cả lòng đại dương bùng sáng. Vụ nổ vang lên như tiếng sấm dưới nước. Thân tàu Alibert rung lắc dữ dội, mạn trái bị xé toạc, nước biển tràn vào khoang, cuốn theo lửa và khói. Thủy thủ bị hất văng khỏi vị trí, tiếng gào thét vang vọng trong bóng tối đặc quánh. Trên bung, cột nước khổng lồ trồi lên cao gần 30 mét, bọt trắng phủ kín mặt biển. Một sĩ quan Mỹ ngã quỵ, thở gấp, mặt tái xanh. Chúng ta trúng ngư lôi, khoang máy đang chìm. Giọng ông run run, lạc đi trong làn khói và hơi nước. Từ sâu dưới biển, thủy thủ tàu ngầm Trung Quốc dán mắt vào màn hình sonar. Tiếng ping, phản hồi báo hiệu mục tiêu đã bị đánh trúng. Không ai reo hò, không một ai cười. Trong khoang chỉ có sự ai em lặng nặng trĩu. Họ biết, cú đánh vừa rồi sẽ đẩy cuộc chiến vượt qua ranh giới không thể quay lại. Bên trên, biển lại sôi trào. Các tàu hộ vệ Thái Lan và Mỹ bật hệ thống chống ngầm, thả phao sonar dày đặc. Hai máy bay săn ngầm P-8 Poseidon lao tới, rải xuống hàng chục phao âm thanh. Mỗi tiếng nổ nhỏ, tách tách vang, vọng như mưa đá. Màn săn lùng tàu ngầm bắt đầu. Biển khơi lúc này không còn là nơi để con người tìm sự sống, mà trở thành nghĩa địa âm thầm. Trong bóng đêm dưới đáy đại dương, những con thú thép vẫn đang lẩn khuất, chờ đợi khoảnh khắc tiếp theo để phóng đi những quả ngư lôi. Và phía trên, hàng nghìn thủy thủ vẫn run rẩy trong khói lửa, không biết quả tiếp theo sẽ lao tới lúc nào. 12 giờ trưa, bầu trời Đông Nam Á không còn màu xanh mà biến thành tấm màn khói xám đặc quánh. Dưới mặt biển, hàng chục con tàu thép nghiêng ngả trong lửa đỏ. Trên không trung, từng loạt phản lực gầm rít lao vào nhau như những mũi dao khổng lồ. Cả khu vực biến thành một biển lửa đúng nghĩa. Từ phía Mỹ, 4 quả Tomahawk tiếp tục lao đi, đuôi lửa phụt sáng, vạch những đường thẳng trên nền trời. Phía Trung Quốc, HQ-9B khai hỏa ngay lập tức. 2 quả bị chặn nổ tung trên không, ánh sáng chói lòa phản chiếu xuống sóng nước. Nhưng 2 quả khác vẫn lọt qua, găm thẳng vào mạn tàu hộ vệ Type 54A. Vụ nổ dữ dội xé toạc thân tàu. Cột khói đen phụt cao hơn 40 mét. Thủy thủ văng xuống biển. Tiếng la hét hòa cùng tiếng còi báo động chát chúa. Trên bung Ronald Reagan, phi công Mỹ nối tiếp nhau cất cánh. 12 chiếc F-A-18 chia làm 2 đội hình. 6 chiếc bổ nhào xuống thấp, phóng loạt AGM-84 Harpoon. 6 chiếc còn lại bay cao, thả bom dẫn đường GBU-16. Mỗi quả bom nặng gần nửa tấn lao đi với tốc độ kinh hoàng. Khi chúng chạm mục tiêu, cả bầu trời như nổ tung thành chùm pháo sáng chết chóc. Không quân Trung Quốc cũng không đứng yên. Phi đội J-10 và J-11 lao vào, phóng liên tiếp PL-12 không đối không. Những vệt sáng trắng cong queo xé ngang trời, đuổi theo đám Hornet. Một chiếc F-A-18 bị trúng đạn, đuôi cháy bùng rực đỏ. Phi công hét thất thanh, kéo cần nhảy dù. Chiếc dù trắng bung ra, cơ thể nhỏ bé lơ lửng giữa biển khói. Dưới chân anh, biển vẫn đỏ rực lửa. Trong lúc đó, tàu Thái Lan vẫn gồng mình chống trả. Bibumibon, Aduliaday, thân tàu nứt toác, vẫn tiếp tục khai hỏa. Pháo 76 ly gầm vang liên tục. Từng loạt đạn lao vào tàu Campuchia. Một quả trúng ngay khoang máy, ngọn lửa bùng lên dữ dội. Thủy thủ Campuchia liều mạng chạy tới dập lửa, mặt lấm lem dầu, mắt đỏ rực vì khói. Một số người gục ngã ngay trên bung, không bao giờ đứng dậy nữa. Âm thanh lúc này là hỗn hợp của mọi thứ. Tiếng đạn pháo, tiếng động cơ phản lực, tiếng còi báo động, tiếng thép gãy răng rắc. Tất cả hòa vào nhau, tạo thành một bản giao hưởng của chết chóc. Trên bầu trời, từng quả HQ-9B và AIM-120 va chạm giữa không trung, nổ tung thành cầu lửa. Ánh sáng lóe rực như sấm sét giữa ban ngày. Từ góc nhìn thủy thủ, biển cả không còn là nơi quen thuộc. Sóng nước nhuộm đỏ máu, xác tàu trôi dạt. Từng mảnh kim loại bập bềnh như những bóng ma. Tiếng kêu cứu vang lên khắp nơi, nhưng chẳng ai đủ sức quay lại. Ai cũng bị cuốn vào vòng xoáy bắn trả, sống sót từng giây trong hỗn loạn. Trong vòng 30 phút cào trào, con số gây sốc: 14 quả Tomahawk, 18 quả HQ-9, hơn 400 quả đạn pháo hạng, gần 50 quả tên lửa không đối không được phóng đi. Kết quả, một tàu khu trục Trung Quốc hư hỏng nặng, 2 tàu hộ vệ Campuchia chìm hoàn toàn, một khu trục hạm Mỹ trúng ngư lôi dưới nước, 3 máy bay chiến đấu bị bắn hạ. Con số thương vong tính đến thời điểm ấy đã vượt quá 800 người. Nhưng chiến tranh không chỉ là con số, nó là hình ảnh những phi công kêu lên nghẹn ngào khi thấy đồng đội bốc cháy trên trời, là cảnh thủy thủ quỳ gục bên đồng đội đã ngã xuống, vừa khóc vừa tiếp tục nạp đạn, là tiếng rít dài vô vọng của những người rơi xuống biển giữa dầu loang và lửa đỏ. Khi đồng hồ bước sang 13 giờ, biển không còn là biển nữa. Nó giống như một lò luyện thép khổng lồ, nơi con người bị thiêu rụi bởi chính vũ khí mình tạo ra.
Một vùng biển từng yên bình, giờ chỉ còn khói, lửa và máu. Và tất cả đều hiểu, đây mới chỉ là khởi đầu cho một cơn ác mộng, chưa có hồi kết. 14 giờ, tiếng nổ đã thưa dần, bầu trời u ám phủ kín bởi khói xám. Trên mặt biển, từng mảnh xác tàu cháy xém trôi dạt, va vào nhau lạch cạch như tiếng gõ tàng tóc. Sóng nước đen đặc vì dầu loang, lửa vẫn cháy âm ỉ từng mảng lớn, nhưng không còn ai đủ sức để bắn thêm một phát súng. Từ cung tàu Ronald Reagan, trực thăng cứu hộ MH-60 Seahawk lần lượt cất cánh quần đảo trên vùng biển đỏ máu. Từng sợi dây được thả xuống, kéo những phi công nhảy dù còn sống sót khỏi làn nước đang sôi. Một vài người không còn cử động, chỉ lặng lẽ treo mình dưới lưới cứu hộ, thân thể ướt đẫm và cháy xém. Trên xuồng cứu sinh, lính Mỹ, Trung Quốc, Thái Lan và Campuchia ngồi cạnh nhau, không ai nói một lời. Những người chỉ vài giờ trước còn siết cò súng bắn vào nhau, giờ cùng chia sẻ một chai nước, cùng run rẩy trong gió lạnh và mùi khói dầu. Ánh mắt họ trống rỗng, không còn căm hận, chỉ còn một sự mệt mỏi đến tận xương tủy. Ở phía xa, một tàu hộ vệ Thái Lan bị đánh gãy, làm đôi, đang dần chìm hẳn xuống đáy. Trên mặt biển, vài chục thủy thủ bám vào mảnh vỡ, chờ cứu hộ. Tiếng kêu cứu yếu ớt vang vọng rồi dần chìm trong tiếng sóng. Những con số thương vong được báo về sở chỉ huy. Hơn 1.000 người đã mất tích hoặc thiệt mạng chỉ trong vòng vài giờ giao tranh. Con số ấy lạnh lẽo hơn bất kỳ tiếng nổ nào. Trong phòng chỉ huy của Mỹ, Trung Quốc và Thái Lan, các sĩ quan cuối cùng cũng ra tín hiệu đồng ý ngừng bắn tạm thời. Không ai muốn thừa nhận thất bại, nhưng cũng chẳng còn sức để tiếp tục. Tín hiệu radio vang lên, lẫn trong tiếng nhiễu. Ngừng bắn, lập vùng an toàn cho cứu hộ. Những lời đó giống như một hơi thở dài giữa biển khói mịt mùng. Trên bầu trời, mặt trời vẫn le lói sau màn mây đen. Nhưng ánh sáng ấy không còn mang theo cảm giác ấm áp. Nó soi xuống một vùng biển như nghĩa địa, nơi tàu thuyền cháy đen, nơi xác người và xác thép trôi dạt lẫn vào nhau. Những giọt nước mắt lặng lẽ rơi trên gương mặt những người sống sót, hòa vào mặn chát của mối biển. Thông điệp rõ ràng hơn bao giờ hết. Trong chiến tranh hiện đại, không có kẻ thắng, chỉ có những con người thua, những gia đình mất đi người thân. Những vùng biển không bao giờ còn yên bình như trước. Và tất cả đều bắt đầu chỉ từ một sai lầm nhỏ bé. Quý vị thấy đấy, chỉ một quả tên lửa lạc hướng thôi mà cả vùng biển đã biến thành địa ngục. Hàng nghìn con người ngã xuống, những con tàu khổng lồ chìm trong biển lửa. Và cuối cùng, tất cả các bên đều phải câm lặng chấp nhận ngừng bắn. Trong chiến tranh hiện đại, không có người thắng, chỉ có những gia đình mất đi con, đi chồng, chỉ có biển cả thấm thêm máu và khói đen. Đó cũng là lý do chúng ta cần nhớ, hòa bình là thứ quý giá nhất và nó không bao giờ miễn phí. Những gì quý vị vừa xem chỉ là giả định, nhưng cảm xúc nó để lại thì quá thật. Nếu thấy video này đáng suy ngẫm, hãy để lại một bình luận phía dưới, chia sẻ cảm nhận của mình. Đừng quên bấm like và đăng ký kênh để cùng nhau theo dõi những kịch bản tiếp theo. Chính những sự ủng hộ này là động lực lớn nhất để tôi tiếp tục kể những câu chuyện quân sự mới nhất như thế này.